Nhà giả kim. Chương 9. Chàng trai không thể tin những gì đang nhìn thấy. Ốc đảo, nó thực sự không chỉ là một giếng nước bao quanh với một ít cây trà là như chàng từng thấy trong quyển sách địa lý, nó còn rộng lớn hơn nhiều thị trấn của Tây Ban Nha. Có 300 giếng nước, 55.000 cây trà là, và hàng khối lều trại đủ màu trải dọc theo chúng. Nó giống như là 1001 đêm, người Anh Cát Lợi nói, trong sự thiếu kiên nhẫn và sốt ruột để gặp những nhà giả kim. Họ bị bao vây bởi những đứa trẻ, tò mò nhìn những người và thú vật vừa đến. Những người đàn ông của ốc đảo muốn biết là họ có nhìn thấy những cuộc chiến đấu không, và những phụ nữ tranh đua với nhau để đến gần vải vóc và những hòn đá quý giá được những nhà thương gia mang đến. Sự yên lặng của sa mạc đã là một giấc mơ xa, những người du hành trong đoàn đang cười, nói, la hét liên tục, như thể là họ vừa ra khỏi thế giới tâm linh và tự tìm thấy chính mình trong thế giới con người một lần nữa. Họ an tâm và vui vẻ. Họ đang có thái độ cẩn thận đề phòng trong sa mạc, nhưng người chăn lạc đã giải thích rằng những ốc đảo luôn luôn xem như một vùng trung lập, bởi vì đa số những người lưu trú là đàn bà và trẻ con. Có nhiều ốc đảo rải rác trên sa mạc, nhưng những chiến binh của các bộ tộc chiến đấu trong sa mạc và để những ốc đảo như những địa điểm để trú ẩn, tị nạn. Với một vài khó khăn, thủ lãnh của đoàn đã đem tất cả mọi người của ông ta du hành cùng với nhau và chỉ cho họ những hướng dẫn của ông ta. Đoàn người sẽ ở lại đấy tại ốc đảo cho đến khi sự xung đột giữa các bộ tộc chấm dứt. Vì họ những khách viếng thăm, họ sẽ được những tiện nghi tốt nhất. Đấy là luật của lòng hiếu khách. Rồi thì ông ta yêu cầu mọi người, kể cả những chiến binh của ông ta, trao vũ khí cho người được tù trưởng bộ tộc chỉ định. Đấy là những luật lệ của chiến tranh, thủ lãnh giải thích. Ốc đảo không thể trở thành nơi chứa chấp quân đội hay chiến binh. Với sự ngạc nhiên của chàng trai, người Anh Cát Lợi lấy ra một khẩu súng ngắn trong túi xách ông ta và trao cho người thu nhặt vũ khí. Tại sao một khẩu súng ngắn? Chàng trai hỏi. Nó giúp tôi tin tưởng khi ở với mọi người, ông ta trả lời. Trong khi ấy, chàng trai nghĩ về kho tàng của chàng. Càng gần hơn, chàng ta càng nghĩ đến việc hiện thực của giấc mơ, mọi thứ càng trở nên khó khăn hơn. Dường như những gì vị vua già đã nói, sự bắt đầu của may mắn đã không còn nữa. Trong mục tiêu của giấc mơ, chàng đang là một đối tượng liên tục của toàn bộ sự kiên trì và can đảm. Vì thế chàng không thể nóng nảy, hay thiếu kiên nhẫn. Nếu chàng đẩy mạnh sự tự ý, chàng có thể thất bại trong việc thấy những dấu hiệu và điềm lành chỉ bảo được để lại bởi đấng tạo hóa trên con đường của chàng. Đấng tạo hóa đã đặt chúng trên con đường của mình. Chàng ngạc nhiên với suy nghĩ của mình. Cho đến lúc ấy, chàng phải quan tâm những điềm lành là những thứ của thế giới này. Như ăn hay ngủ, hay giống như tìm tình yêu hay tìm một nghề nghiệp. Chàng chưa bao giờ nghĩ về chúng trong những dạng thức của một ngôn ngữ được dùng bởi đấng tạo hóa chỉ cho chàng những gì nên làm. Đừng thiếu nhẫn nại, chàng lặp lại với chính mình. Nó giống như người chăn lạc đà nói, ăn khi nó là giờ ăn. Và tiến bước khi nó là thời điểm để cất bước. Ngày đầu tiên, mọi người lăn ra ngủ từ sự mệt nhừ của hành trình, kể cả người Anh Cát Lợi. Chàng trai được phân đến một nơi xa bạn của chàng, trong một lều với 5 người trai tráng cùng lứa tuổi với chàng. Họ là dân của sa mạc, và la ó để được nghe những câu chuyện của chàng về những thành phố lớn. Chàng trai kể cho họ nghe về đời sống của chàng khi là một ngứa chăn cừu, và chàng định kể về thời gian trải qua ở cửa hàng pha lê thì người Anh Cát Lợi bước vào lều. Tôi đã tìm cậu suốt cả buổi sáng, ông nó, khi cùng chàng trai bước ra ngoài. Tôi cần cậu giúp tôi tìm ra nơi ở của nhà giả kim. Đầu tiên, họ cố tự tìm nơi ở nhà giả kim. Một nhà giả kim chắc chắn sống trong một nơi khác biệt với những người trong ốc đảo, và chắc có lẽ lều của ông ta như một lò nướng liên tục nóng bỏng. Họ tìm khắp nơi, và thấy rằng ốc đảo thì quá rộng lớn hơn là họ đã tưởng tượng, có hàng trăm ngôi lều. Chúng ta đã phí hầu như cả ngày, người Anh Cát Lợi nói, ngồi xuống gần chàng trai gần bên một cái giếng. Có lẽ tốt hơn là hỏi một ai đấy, chàng trai bàn tính. Người Anh Cát Lợi không muốn nói cho những người khác biết lý do mà ông hiện diện tại ốc đảo, và không thể nào quyết định được. Nhưng, cuối cùng, ông đồng ý với chàng trai, vì chàng nói tiếng Ả Rập sỏi hơn ông ta, nên làm như thế. Chàng trai tiến gần đến một người đàn bà vừa đến bên giếng để lấy nước vào túi da dê. Chào bà, buổi trưa tốt lành, tôi đang cố tìm ra nơi nhà giả kim ở nơi đây trong ốc đảo. Người đàn bà nói rằng, bà ta chưa từng nghe nói đến một người như thế, và vội vã biến đi. Nhưng trước khi rời khỏi, bà ta thêm rằng, chàng trai chớ nên trò chuyện hỏi thăm với những phụ nữ trang phục đen vì họ là những người đã kết hôn. Chàng nên tôn trọng truyền thống. Người Anh Cát Lợi chán nản quá. Dường như ông đã làm một chuyến hành trình dài mà chẳng được gì. Chàng trai cũng buồn bã, bạn chàng đang sống vì mục tiêu của huyền thoại cá nhân của ông ta, toàn vũ trụ hiệp sức đây là một ảnh hưởng giúp ông ta thành công, đấy là những gì vị vua già đã nói. Ông ta không thể sai. Tôi chưa bao giờ nghe về những nhà gia kim trước đây, chàng trai nói. Có lẽ cũng chẳng có ai ở đây biết về họ.
Người anh cắt lợi với cặp mắt đờ đẫn. Thế là xong. Có lẽ không một ai ở đây biết một nhà giả kim là gì. Tìm ra ai là ai chữa cho những chứng bệnh của người ta. Vài phụ nữ ăn mặc toàn đen đến giếng lấy nước, nhưng sẽ chẳng nói chuyện với người nào cả, mặc dù người anh cắt lợi thúc hối. Rồi thì một người đàn ông tiến đến. Ông có biết có ai ở đây chữa bệnh cho người không? Chàng trai hỏi. Allah chữa bệnh cho chúng tôi, thì ông ta nói, rõ ràng sợ hãi đối với những người lạ mặt. Cậu đang tìm những ông lang phù thủy. Ông ta đọc một vài dòng trong kinh Cô-rang, và bỏ đi. Một người đàn ông khác xuất hiện. Ông này già hơn, và đang mang một chiếc thùng nhỏ. Chàng trai lặp lại câu hỏi. Tại sao cậu lại muốn tìm loại người như thế? Người Ả Rập hỏi. Bởi vì bạn tôi đây đã du hành qua nhiều tháng để gặp một người như thế, chàng trai nói. Nếu có những người như thế ở đây tại ốc đảo, ông phải là một người rất là quyền lực, ông lão nói sau khi suy nghĩ một lúc. Ngay cả những người tù trưởng bộ tộc cũng không thể thấy ông ta khi họ muốn. Duy chỉ khi nào khi ông ta đồng ý. Chờ đợi cho cuộc chiến chấm dứt. Rồi thì cùng đi với đoàn người. Đừng cố gắng dấn thân vào đời sống của ốc đảo, ông ta nói và đi ngay. Nhưng người anh cắt lợi thì rất hả hê. Họ đang rà trúng con đường. Cuối cùng, một thiếu nữ trẻ tiến đến và không trong trang phục màu đen. Cô ta mang một chiếc bình trên vai, đầu cô ta đội một tấm khăn, nhưng cô ta không che mặt. Chàng trai đến gần cô ta và hỏi về nhà giả kim. Tại thời điểm ấy, thời gian dường như dừng lại, và tâm linh của thế giời bừng lên trong lòng chàng. Khi chàng nhìn vào đôi mắt đen thẫm của cô và thấy đôi môi cô nàng dường như lơ lửng giữa cười và im lặng, chàng học được phần quan trọng nhất của ngôn ngữ mà tất cả thế giới đều nói, ngôn ngữ mà mọi người trên trái đất có thể hiểu trong trái tim của họ. Có những gì đấy lâu hơn, lớn tuổi hơn loài người, cổ xưa là sa mạc. Những gì đấy duy trì cùng sức mạnh bất cứ khi nào hai cặp mắt chạm vào nhau, khi có chúng ở đây tại giếng nước. Cô nàng mỉm cười, và chắc chắn đấy là một điềm lành mà chàng từng chờ đợi, không biết ngay cả chàng là gì, cho cả đời sống của chàng. Điềm lành đòi hỏi chàng tìm đến với đàn cừu của chàng, và trong những quyển sách, trong cửa hàng pha lê, và trong sự im lặng của sa mạc. Nó là ngôn ngữ tinh khiết của thế giới. Nó không đòi hỏi một sự giải thích, chỉ như vũ trụ không cần một sự giải thích khi cứ trôi đi với thời gian vô tận. Những gì chàng trai cảm thấy lúc ấy như thể là chàng đã hiện diện trong hiện tại với người con gái duy nhất trong đời chàng, và đấy, không cần lời nào cả, cô nàng cũng nhận thấy giống như thế. Chàng chắc chắn nó hơn với bất cứ điều gì trên thế giới này. Bố mẹ và ông bà chàng đã từng nói rằng chàng phải yêu và thật sự biết một người trước khi hứa hôn. Nhưng biết bao người cũng cảm thấy như thế nhưng không biết ngôn ngữ của vũ trụ. Bởi vì khi chúng ta biết ngôn ngữ ấy, thật dễ dàng để hiểu rằng có ai đấy trên thế giới đang chờ đợi chúng ta, cho dù là trong sa mạc hay trong những thành phố lớn. Và khi hai người như thế gặp gỡ nhau, và mắt họ nhìn nhau, quá khứ và tương lai trở nên không quan trọng nữa. Duy chỉ giây phút ấy, và điều diệu kỳ chắc chắn là mọi thứ dưới ánh mặt trời đã được viết bằng một bàn tay duy nhất. Nó là bàn tay gọi tình yêu lên, và tạo nên một tâm hồn đôi lứa cho mỗi người trên thế giới. Không có tình yêu ấy, những giấc mơ của người ta trở nên vô nghĩa. Mát túc, chàng trai nghĩ. Người anh cắt lợi lay chàng, hê, hỏi cô ta. Chàng trai bước tới gần hơn bên cô gái, và khi cô nàng mỉm cười, chàng cũng làm thế. Cô tên gì? Chàng hỏi. Fatima, cô nàng nói, quay mắt đi. Đấy cũng là tên mà những nữ nhân ở xứ sở tôi cũng được gọi như thế. Nó là tên của con gái đấng tiên tri, Fatima nói, những người chinh phục đã mang tên ấy đi khắp nơi. Cô gái xinh đẹp nói đến những người chinh phục với sự tự hào. Người anh cắt lợi thúc nhẹ chàng trai, và chàng hỏi nàng ta về những người có thể chữa những chứng bệnh của người khác. Đấy là người có thể biết tất cả bí mật của thế giới, cô nói. Ông ta tiếp xúc với những vị thần linh của sa mạc. Thần linh là những vị tâm linh tinh thần của tốt và xấu. Và cô nàng chỉ về hướng nam, cho biết nó là nơi mà người đàn ông kỳ lạ ở, rồi cô ta lấy đầy nước vào bình và bước đi. Người anh cắt lợi cũng biến mất, để đi tìm nhà giả kim. Và chàng trai ngồi đấy bên giếng nước một hồi lâu, nhớ lại rằng một ngày nào đấy ở Tarifa ngọn gió đông của Địa Trung Hải đã mang đến chàng nước hoa của người con gái ấy, và nhận thức rằng chàng đã yêu nàng trước ngay cả biết nàng hiện hữu. Chàng biết rằng tình yêu dành cho nàng có thể cho chàng khám phá mọi kho tàng trên thế giới. Ngày hôm sau, chàng trai trở lại giếng nước, hy vọng sẽ thấy cô gái. Với sự ngạc nhiên của chàng, người anh cắt lợi đã ở đấy, nhìn ra sa mạc. Tôi đã chờ đợi cả buổi trưa và buổi chiều, ông ta nói. Ông ta, nhà giả kim, xuất hiện với vì sao đầu tiên của buổi tối. Tôi nói với ông ta những gì tôi đang tìm kiếm, và ông ta hỏi tôi rằng tôi có bao giờ biến chì thành vàng chưa. Tôi nói rằng đấy là lý do tôi phải đến đây để học.
Ông ta nói với tôi rằng tôi nên cố gắng làm như thế. Đấy là tất cả những gì ông ta nói, tiếp tục và cố thử. Chàng trai chẳng nói gì cả. Người Anh Cát Lợi tội nghiệp đã du hành đến đây tất cả vì để gặp nhà giả kim, và chỉ được nghe nói rằng ông ta lặp lại những gì mà ông ta đã làm bao nhiêu lần rồi. Vậy à, thế thì cố gắng gì, ông ta nói với người Anh Cát Lợi. Đấy là những gì tôi sẽ làm. Tôi sẽ bắt đầu bây giờ. Khi người Anh Cát Lợi đi rồi, Fatima đến và lấy nước vào bình. Tôi đến đây để nói với nàng chỉ một điều, chàng trai nói. Tôi muốn nàng trở thành vợ tôi. Tôi yêu nàng. Cô gái đặt bình xuống và lấy nước vào. Tôi sẽ chờ đợi nàng ở đây mỗi ngày. Tôi đã vượt qua sa mạc đi tìm kho tàng ở gần đâu đấy bên cạnh những kim tự tháp, và đối với tôi, chiến tranh dường như là một lời nguyền rủa. Nhưng bây giờ nó là một sự gia ân, bởi vì nó đã mang tôi đến với nàng. Chiến tranh sẽ chấm dứt trong một ngày gần đây, cô gái nói. Chàng trai nhìn chung quanh chàng tại những hàng cây trà là. Chàng nhớ lại rằng chàng là một kẻ chăn cừu, và rằng chàng có thể lại là kẻ chăn cừu lần nữa. Fatima quan trọng hơn kho tàng của chàng. Những người đàn ông của các bộ lạc luôn luôn tìm kiếm kho tàng, cô gái nói, dường như cô ta có thể đoán được những gì chàng trai đang nghĩ. Và những người đàn bà của sa mạc tự hào về những người đàn ông của họ. Cô nàng lấy đầy nước và bước đi. Chàng trai đến giếng nước mỗi ngày để gặp mặt Fatima. Chàng kể cho nàng nghe về cuộc đời chàng một kẻ chăn cừu, về vị vua già, và về cửa hàng pha lê. Họ trở thành bạn, và ngoại trừ 15 phút dành cho nàng mỗi ngày dường như chẳng bao giờ trôi qua. Khi chàng đã ở ốc đảo gần 1 tháng, thủ lãnh của đoàn người gọi tập hợp tất cả những người đã du hành với ông ta. Chúng ta không biết bao giờ cuộc chiến chấm dứt, vì thế chúng ta không thể tiếp tục cuộc hành trình, ông ta nói. Chiến sự có thể tiếp diễn lâu dài, có thể cả năm. Cả hai bên đều có lực lượng hùng hậu, và chiến tranh thì quan trọng cho cả hai lực lượng quân đội. Nó không phải là chiến trận của bên tốt chống lại bên xấu. Nó là chiến tranh giữa những lực lượng chiến đấu vì sự cân bằng sức mạnh, và khi loại chiến tranh này khởi diễn nó sẽ kéo dài hơn những chiến trận khác bởi vì Allah ở cả hai bên. Người ta trở lại những lều trại của mình ở, và chàng trai đến giếng nước gặp Fatima trưa hôm ấy. Chàng kể cho nàng nghe về cuộc họp buổi sáng. Cái ngày sau khi chúng ta gặp Fatima, chàng nói với tôi rằng chàng yêu tôi. Rồi, chàng dạy tôi về ngôn ngữ vũ trụ và tâm linh của thế giới. Vì lẽ ấy, tôi đã trở thành một phần của chàng. Chàng trai lắng nghe giọng nói của cô gái, và nghĩ nó tuyệt vời hơn âm thanh của làn gió trong những hàng trà là. Tôi đã chờ đợi chàng ở ốc này từ lâu lắm rồi. Tôi đã quên rồi quá khứ của tôi, về truyền thống của tôi và cung cách mà những người đàn ông sa mạc đòi hỏi ở người phụ nữ cư xử. Từ khi còn là một đứa bé, tôi đã mơ rằng sa mạc sẽ mang đến cho tôi một món quà tuyệt hảo. Giờ đây, tặng phẩm ấy đã đến, và nó là chàng. Chàng trai muốn nắm lấy tay nàng. Nhưng đôi tay Fatima đang nắm đôi quay bình nước. Chàng đã nói với tôi về giấc mơ của chàng, về vị vua già và kho tàng của chàng. Và chàng đã nói về những điềm lành. Vì thế, giờ đây, tôi chẳng sợ gì cả. Và tôi là một phần của giấc mơ của chàng, một phần huyền thoại cá nhân của chàng, như chàng đã gọi như thế. Đó là tại sao tôi muốn chàng tiếp tục tiến tới mục tiêu của chàng. Nếu chàng phải chờ đợi khi chiến cuộc chấm dứt, thì cứ đợi chờ. Nhưng nếu chàng phải ra đi trước khi ấy, thì nên theo đuổi ước mơ của mình. Những đụng cát bị thay đổi vì gió, nhưng sa mạc thì chẳng bao giờ đổi thay. Đấy cũng sẽ là cung cách tình yêu của chúng ta cho mỗi người. Maktub nàng nói. Nếu tôi thật sự là một phần giấc mơ của chàng sẽ trở lại một ngày nào đấy. Chàng trai buồn bã khi rời nàng ngày hôm ấy. Chàng nghĩ về những cuộc hôn nhân của những người chăn cừu chàng đã biết. Họ có một lần khó khăn để thuyết phục những người vợ của họ rằng họ phải lìa bỏ những cánh đồng xa xôi. Tình yêu đòi hỏi họ ở lại với người mà họ yêu. Chàng nói với Fatima điều ấy, trong lần gặp gỡ kế tiếp. Sa mạc đã mang đi những người đàn ông của chúng tôi, và họ không phải luôn luôn trở lại, nàng nói. Chúng tôi biết thế, và chúng tôi cũng đã quen như thế. Những ai không trở lại trở thành một phần của mây ngàn, một phần núi rừng và của gió, của lửa, của nước đến từ trái đất này. Họ trở thành một phần của mọi thứ, và họ trở thành tâm linh của thế giới. Một số người trở về. Và rồi thì những người phụ nữ vui mừng hạnh phúc bởi vì họ tin rằng những người đàn ông sẽ trở về một ngày nào đấy. Tôi đã quen nhìn những người phụ nữ ấy và thèm muốn đố kỵ với hạnh phúc của họ. Giờ đây, tôi cũng sẽ trở thành một người trong những người phụ nữ đợi chờ ấy. Tôi là một người phụ nữ của sa mạc, và tôi tự hào về điều ấy. Tôi muốn lan quân tôi dong rủi tự do như làn gió tạo thành những đụng cát. Và, nếu tôi phải, tôi sẽ chấp nhận sự kiện người ấy trở thành một phần của mây ngàn,
gió nội, đất nước của sa mạc. Chàng trai đi tìm người anh Cát Lợi. Chàng muốn kể cho ông ta nghe về Fatima. Chàng ngạc nhiên khi thấy người anh Cát Lợi đã tự xây một lò luyện kim bên ngoài lều của ông ta. Đấy là một lò luyện kim lạ lùng, nhiên liệu là củi, với một bình thóc gỗ trong suốt đốt nóng trên chóp. Khi ấy ông ta nhìn chăm chăm ra sa mạc, đôi mắt ông ta dường như rạng rỡ hơn những lúc ông ta đang đọc sách. Đây là mảng đầu tiên của công việc, thì ông ta nói. Tôi phải tách rời Xuân Phu. Để làm việc này thành công, tôi phải không sợ thất bại. Tôi sợ thất bại đầu tiên sẽ làm tôi nản chí trong việc cố gắng đạt đến kiệt tác. Giờ đây tôi sẽ bắt đầu những gì tôi đã có thể khởi sự 10 năm trước đây. Nhưng tôi vui vì tối thiểu tôi không phải chờ 20 năm. Ông ta tiếp tục châm củi vào lò, và chàng trai ở đấy cho đến khi sa mạc chuyển màu hồng của mặt trời lặn. Chàng cảm thấy sự thôi thúc tiến vào sa mạc, để thấy sự im lặng của nó có chứa đựng câu trả lời không. Chàng quẩn quanh trong một lúc, giữ những hàng chà là trong tầm mắt của mình. Chàng lắng nghe làn gió, và cảm nhận những hòn đá dưới chân. Đây, đó, chàng thấy những vỏ sò, và nhận thức rằng sa mạc, trong một thời gian xa xăm nào đấy, đã từng là biển cả. Chàng ngồi trên một tảng đá, và tự cho phép mình bị thôi miên bởi chân trời. Chàng cố gắng đối phó với nhận thức của tình yêu như khác biệt với sự chiếm hữu, và không thể tách rời chúng. Nhưng Fatima là một người con gái của sa mạc, và, nếu có bất cứ thứ gì có thể giúp chàng hiểu, nó là sa mạc. Khi chàng đứng đấy suy nghĩ, chàng cảm thấy sự chuyển động ở phía trên chàng. Nhìn lên, chàng thấy một đôi diều hâu đang bay cao trên bầu trời. Chàng nhìn đôi chim ưng khi chúng bay lượn theo làn gió. Mặc dù những cánh chim xuất hiện bình thường không theo một khuôn mẫu nào, nhưng chúng chắc chắn làm nên một loại cảm giác nào đối với chàng trai. Chỉ là chàng không thể nắm bắt được ý nghĩa của nó. Chàng theo những chuyển động của những con chim, cố gắng để đọc những gì đấy trong chúng. Có thể những con chim của sa mạc có thể giải thích đến chàng ý nghĩa của tình yêu mà không phải chiếm hữu. Chàng cảm thấy buồn ngủ. Trong tim chàng muốn duy trì tỉnh thức, nhưng chàng cũng muốn ngủ đi. Mình đang học ngôn ngữ của thế giới, và mọi thứ trên thế giới đang bắt đầu có ý nghĩa với mình và, trong giai điệu ấy, chàng cảm ơn được ở trong tình yêu. Khi chúng ta trong tình yêu, mọi thứ dường như có ý nghĩa hơn, chàng nghĩ. Đột nhiên, một con chim ưng, buông mình xuống trong bầu trời, tấn công con kia. Khi nó làm như thế, một cảm nghĩ thoáng qua đến với chàng trai, một đội binh, với những thanh gươm của nó đã sẵn sàng, tiến tới ốc đảo. Cảm tưởng ấy bị xóa nhòa tức thì, nhưng nó làm chàng dao động. Chàng đã từng nghe người ta đề cập về ảo ảnh, và chàng đã tự thấy một ít rồi, họ khao khát, do bởi sức mạnh của họ, vật chất hóa làn cát của sa mạc. Nhưng chắc chắn chàng không muốn một đội binh xâm chiếm ốc đảo. Chàng muốn quên đi cảm giác ấy, và trở lại sự thiền định tĩnh tâm của mình. Chàng cố gắng một lần nữa tập trung trên bóng hồng của sa mạc, và những tảng đá của nó. Nhưng có gì đấy trong tim chàng không cho phép chàng làm thế. Luôn luôn lưu tâm đến những điềm báo hiệu, vị vua già đã nói thế. Chàng trai nhớ lại những gì chàng đã thấy trong cảm giác, và cảm giác rằng nó thật sự sẽ xâm chiếm. Chàng đứng lên, và quay trở lại những hàng chà là. Một lần nữa, chàng cảm thấy nhiều ngôn ngữ trong những thứ về chàng. Lần này, sa mạc an toàn, và ốc đảo trở nên nguy hiểm. Anh chàng chăn lạc đà đang ngồi dưới gốc một cây chà là, ngắm nhìn hoàng hôn. Anh ta thấy chàng trai xuất hiện từ phía khác của đụn cát. Một đội binh đang tiến tới, chàng trai nói. Tôi có một cảm giác. Sa mạc đầy những trái tim của người với cảm giác, anh ta trả lời. Nhưng chàng trai nói với anh ta về những con chim ưng, rằng chàng đã nhìn những cánh chim và bỗng nhiên cảm thấy chìm ngập trong tâm linh của thế giới. Anh chàng chăn lạc đà hiểu những gì chàng trai đang nói. Anh ta hiểu rằng bất cứ điều gì trên mặt đất có thể vén mở lịch sử của tất cả mọi thứ. Một người có thể mở quyển sách ra ở bất cứ trang nào, hay nhìn trên bàn tay một người, lật một lá bài, hay nhìn những cánh chim bay lượn, bất cứ vật gì quán chiếu, người ta có thể tìm thấy một liên hệ với kinh nghiệm của người ấy của khoảnh khắc. Thật sự không phải những thứ đó tự trong chúng vén mở bất cứ gì cả, nó chỉ là người ta, nhìn tại những thứ đang hiện diện chung quanh họ, có thể tìm ra ý nghĩa thẩm thấu với tâm linh của thế giới. Sa mạc đầy những người có những kinh nghiệm cuộc sống căn bản trên sự thanh thoát với những điều họ có thể thấu suốt đến tâm linh của thế giới. Họ được gọi là những nhà tiên tri, và họ được giữ vững trong sự sợ hãi của đàn bà và người già cả. Những người đàn ông bộ tộc thì cũng cảnh giác trên những sự cố vấn của họ, bởi vì nó có thể tác động trên chiến trận nếu ai đấy biết rằng ông ta đã đến số mệnh để chết. Những người đàn ông bộ tộc thích hương vị của chiến trận, và hồi hộp không biết điều gì sẽ xảy ra, tương lai đã được viết bởi Allah, và những gì Ngài viết luôn luôn cho sự tốt đẹp của con người. Vì vậy họ chỉ sống cho hiện tại, bởi vì hiện tại đầy nhưng ngạc nhiên, và họ phải được cảnh giác với nhiều thứ, thanh gươm của kẻ thù ở đâu? Ngựa của hắn ở đâu? Mưu trước nào hắn sẽ dở ra tiếp theo để vẫn được sống?
Người Chăn Lạc Đà không phải là một chiến sĩ, và anh ta phải hỏi ý kiến với những nhà tiên tri. Nhiều người đã đúng với những điều họ nói, trong khi một số thì sai. Rồi thì, một ngày nọ, người tiên tri già nhất từ trước đến giờ được tìm thấy, và là một trong những người đáng sợ nhất, hỏi anh chàng chăn cừu rằng tại sao anh ta quá thích thú đến tương lai. Ô, vì tôi có thể làm mọi thứ, anh ta trả lời. Và vì tôi có thể thay đổi những thứ đó mà tôi không muốn xảy ra. Nhưng nếu rồi ra chúng không phải là một phần của tương lai của anh thì sao? Lão tiên tri nói. Ô, có thể tôi chỉ muốn biết tương lai để tôi có chuẩn bị cho những gì đang tiến tới. Nếu những thứ tốt đẹp đang đến, chúng sẽ là một ngạc nhiên hứng thú, lão tiên tri nói. Nếu đó là những thứ tệ hại, và anh biết trước là, anh sẽ khổ đau vô cùng trước khi chúng xảy ra. Tôi muốn biết tương lai vì tôi là một người đàn ông, anh chàng Chăn Lạc đã từng nói với lão tiên tri, và những người đàn ông luôn luôn sống đời sống của họ căn cứ trên tương lai. Lão tiên tri là một nhà chuyên môn về tung những cành cây, ông ta ném chúng trên mặt đất, và diễn giải căn cứ trên hình thể chúng rơi như thế nào. Hôm ấy, lão không tung cây. Lão gói những que cây trong một mảnh vải và đặt chúng trở lại trong túi. Lão sống bằng việc đoán trước tương lai cho mọi người, ông nói. Lão biết tri thức của những que cây, và biết làm thế nào để dùng chúng nhìn xuyên qua những nơi tất cả được viết. Nơi ấy, lão có thể đọc được quá khứ, và khám phá những gì đã bị lãng quên, và hiểu những điềm chỉ bảo ở đây trong hiện tại. Khi người ta hỏi lão, không phải là lão đọc tương lai, lão đoán tương lai. Tương lai thuộc về đấng tạo hóa, và Ngài chỉ vén lên trong những tình huống thật khác thường. Làm thế nào lão đoán tương lai? Căn cứ trên những điềm chỉ dẫn hiện tại. Bí mật là ở đây ngay bây giờ. Nếu anh chú ý đến hiện tại, anh có thể cải thiện tận dụng trên nó. Và nếu anh cải thiện hiện tại, những gì xảy ra sau này cũng sẽ tốt hơn. Hãy quên đi tương lai, và sống từng ngày theo những lời giáo huấn, chắc chắn tạo hóa yêu thương những đứa con của Ngài. Mỗi ngày, tự nó, mang đến nó một sự vĩnh cửu bất diệt. Người Chăn Lạc Đà đã từng hỏi trong những trường hợp nào mà đấng tạo hóa sẽ cho phép anh ta thấy tương lai. Chỉ trong trường hợp tự Ngài vén màn nó. Và tạo hóa chỉ vén mở tương lai rất hiếm hoi. Khi Ngài làm thế, chỉ vì một lý do, nó là tương lai được viết để nó được sửa đổi. Đấng tạo hóa đã biểu hiện cho chàng trai một phần của tương lai, anh chàng Chăn Lạc Đà nghĩ như thế. Tại sao Ngài đã muốn chàng trai phục sự như một phương tiện của Ngài? Hãy đi và nói với người tộc trưởng của bộ tộc, anh chàng Chăn Lạc Đà nói. Nói với họ về những đội binh đang tiến đến. Họ sẽ cười vào mặt tôi. Họ là những người của sa mạc, và những người của sa mạc thường đáp ứng với những điềm chỉ bảo. Ô, thế thì họ chắc chắn đã biết rồi. Họ không quan tâm với nó ngay bây giờ. Họ tin rằng nếu họ phải biết về việc gì ấy mà Allah muốn họ biết, ai đây sẽ nói cho họ biết. Nó đã xảy ra nhiều lần trước đây. Nhưng, lần này, người ấy là cậu. Chàng trai nghĩ về Fatima. Và chàng quyết định sẽ đến gặp người tộc trưởng của bộ tộc. Nhà giả kim. Chương 10. Chàng trai tiến đến những người gác cổng trước một lều to lớn màu trắng tại trung tâm của ốc đảo. Tôi muốn gặp tộc trưởng. Tôi đem đến một điềm chỉ bảo của sa mạc. Không trả lời, người gác cổng đi vào lều, nơi chàng đã đến một vài lần. Khi ông ta đi ra, đấy là người Ả Rập trẻ, mặc đồ trắng và vàng kim. Chàng trai nói với người trẻ tuổi ấy những gì chàng thấy, người đàn ông yêu cầu chàng chờ đợi ở đấy. Anh ta biến mất trong lều. Màn đêm buông xuống, và một đội ngũ phân hạng những chiến binh và thương gia vào và ra lều. Những đám lửa được dập tắt từng đống một, và ốc đảo chìm trong yên lặng như sa mạc. Chỉ có những ngọn lửa trong ngôi lều to lớn được duy trì. Cùng trong thời gian ấy, chàng trai nghĩ về Fatima, và chàng vẫn không hiểu mẫu đối thoại sau cùng với nàng. Cuối cùng, sau hàng giờ chờ đợi, người gác cổng đưa chàng vào. Chàng trai lấy làm ngạc nhiên những gì chàng thấy trong lều. Chẳng bao giờ chàng có thể tưởng tượng rằng, giữa sa mạc, lại có thể hiện hữu một ngôi lều to lớn vĩ đại như thế này. Trên nền được bao phủ với những tấm thảm đẹp nhất mà chàng có bao giờ đặt chân lên, và từ trên đỉnh của lều treo những chiếc đèn bằng vàng chạm trổ, và mỗi chiếc được thắp sáng bằng những ngọn nến. Người tộc trưởng ngồi phía sau của lều trong một bán nguyệt, ngã lưng trên những chiếc gối theo bạt trưởng giả. Những người hầu hạ đến và đi với những chiếc mâm bạc chất đầy những gia vị và trà. Những người phục vụ khác duy trì lửa trong những ống điếu hookah. Không khí ngập tràn với làn hương thơm ngọt ngào của khói thuốc. Có cả thảy 8 người tộc trưởng, nhưng chàng trai có thể thấy ngay những ai trong họ là quan trọng nhất, một người Ả Rập ăn mặc trong đồ vàng kim và trắng, ngồi tại trung tâm của vòng bán nguyệt. Và bên cạnh ông ta là anh chàng Ả Rập trẻ tuổi mà chàng trai đã nói chuyện trước đấy. Ai là người lạ mặt đã nói về những điềm chỉ bảo? Một trong những người tộc trưởng hỏi, nhìn về chàng trai. Đấy là tôi, chàng trai trả lời.
và chàng kể lại những gì chàng đã thấy. Tại sao sa mạc lại hé mở những điều như thế cho một người lạ, khi nó biết rằng chúng ta đã ở đây bao nhiêu thế hệ rồi, kể một người tộc trưởng khác nói. Bởi vì đôi mắt tôi chưa quen với sa mạc, kể chàng trai trả lời. Tôi có thể thấy những điều mà những cặp mắt quen thuộc với sa mạc không thể thấy. Và cũng bởi vì mình biết về tâm linh của thế giới, chàng tự nghĩ. Ốc đảo là vùng đất trung lập. Không ai tấn công một ốc đảo, tộc trưởng thứ ba nói. Tôi chỉ có thể nói với các ông những điều tôi thấy. Nếu các ông không tin tôi, thì các ông không phải làm gì về nó cả. Những người đàn ông rơi vào sự bàn tán sôi nổi. Họ nói bằng một phương ngữ Ả Rập mà chàng trai không thể hiểu, nhưng khi chàng định rời đi, người lính gác bảo chàng ở lại. Chàng trai trở nên sợ hãi, những điềm chỉ bảo nói với chàng những gì không đúng. Chàng hối hận vì đã nói cho anh chàng chăn lạc đà về những gì chàng thấy trên sa mạc. Bỗng nhiên, vị trưởng lão tại trung tâm mỉm cười tế nhị, và chàng trai cảm thấy dễ chịu hơn. Ông ta không tham dự vào bàn thảo, và, thực tế, không nói một lời nào cho đến lúc ấy. Nhưng chàng trai đã dùng ngôn ngữ của thế giới, chàng cảm nhận làn sóng của hòa bình lan tỏa trong lều. Giờ đây trực giác của chàng là chàng đã đúng khi đến đây. Cuộc bàn thảo chấm dứt. Những tộc trưởng im lặng trong một lúc khi họ nghe những gì vị trưởng lão nói. Rồi thì họ trở lại với chàng trai, lần này lời tuyên bố của ông ta thì lạnh lẽo và xa xăm. 2000 năm trước, trong một vùng đất xa xôi, một người đàn ông tin tưởng vào những giấc mộng bị ném vào trong một hầm tối và rồi thì bị bán làm nô lệ. Ông lão nói, bây giờ trong phương ngữ chàng trai có thể hiểu. Những người thương gia của chúng ta mua người đàn ông ấy, và mang ông ta đến Ai Cập. Tất cả chúng tôi biết rằng bất cứ ai tin tưởng ở những giấc mơ cũng biết diễn dịch chúng thế nào. Trưởng lão nói tiếp, khi Pharaoh, vua Ai Cập mơ về những con bò, ông ta ốm và những con bò thì mập, người đàn ông này nói về việc cứu Ai Cập khỏi nạn đói. Tên ông ta là Joseph. Ông ta cũng là một người lạ trên vùng đất lạ, như cậu, và ông ta cũng bằng tuổi cỡ cậu. Ông ta dừng lại, và đôi mắt ông vẫn không thân thiện. Chúng tôi luôn luôn quan sát truyền thống. Truyền thống đã cứu Ai Cập khỏi nạn đói những ngày ấy, và làm cho những người Ai Cập thành những người giàu có. Truyền thống dạy những người đàn ông vượt qua sa mạc như thế nào, và con cái của họ phải kết hôn như thế nào. Truyền thống nói rằng ốc đảo là một vùng trung lập, bởi vì cả đôi bên đều có ốc đảo, và vì thế cả đôi bên có chỗ nhược, có thể bị công kích. Không ai nói một lời nào khi ông lão tiếp tục. Nhưng truyền thống cũng nói rằng chúng ta nên tin tưởng những thông điệp của sa mạc. Mọi thứ chúng ta biết đều được dạy bởi sa mạc. Trưởng lão ra dấu hiệu, và mọi người đều đứng dậy. Buổi họp mặt chấm dứt. Những ống điếu hookah được dập tắt, và những người gác đứng lên trong sự chú ý. Chàng trai chuẩn bị rời đi, nhưng ông lão nói lại lần nữa. Ngày mai, chúng tôi sẽ xé bỏ thỏa ước nói rằng không ai tại ốc đảo có thể mang vũ khí. Trọn cả ngày chúng tôi sẽ đề phòng kẻ thù của chúng tôi. Khi hoàng hôn, mọi người một lần nữa sẽ nộp lại vũ khí cho tôi. Cho mỗi 10 người của kẻ thù chết đi, cậu sẽ nhận một miếng vàng. Nhưng vũ khí không thể được mang ngoại trừ họ cũng dự vào chiến trận. Vũ khí cũng quái dị như sa mạc, và, nếu chúng không được sử dụng, lần kế tiếp chúng có thể không hoạt động. Nếu ít nhất một vũ khí không được sử dụng cho đến cuối ngày mai, một thứ vũ khí sẽ được sử dụng cho cậu. Khi chàng trai rời lều, ốc đảo chỉ được chiếu soi bởi ánh sáng của mặt trăng. Chàng có 20 phút về lều mình, và chàng bắt đầu hướng về đấy. Chàng đã được cảnh báo bởi những gì xảy ra. Chàng đã thành công để tiếp xúc với tâm linh của thế giới, và giờ đây cái giá cho việc này có thể là mạng sống của chàng. Thật là một cuộc đánh cược đáng sợ. Những chàng đang là một cú liều lĩnh kể từ khi chàng bán đàn cừu hầu nhắm mục tiêu đạt đến huyền thoại cá nhân. Và, như anh chàng chăn lạc đà đã nói, để chết trong ngày mai, chẳng có gì tệ hơn để chết trong những ngày khác. Mỗi ngày thì ở đấy để sống hay đánh dấu sự khởi hành của ai đấy trong thế giới này. Mọi thứ tùy thuộc vào một chữ, Ematut. Thả bộ trong yên lặng, chàng chẳng có gì hối hận. Nếu chàng chết ngày mai, nó là bởi vì tạo hóa sẽ không muốn thay đổi tương lai. Chàng có thể chết ít nhất cũng đã sau khi vượt qua eo biển, sau khi làm việc trong cửa hàng pha lê, sau khi đã biết sự yên lặng của sa mạc và đôi mắt của Fatima. Chàng đã sống mỗi ngày trong đời mình tự hào, nhiệt tình, sôi nổi kể từ khi chàng rời nhà đã lâu lắm rồi. Nếu chàng chết ngày mai, chàng đã thấy rồi những gì hơn là những con cừu, và chàng tự hào về việc ấy. Đột nhiên chàng nghe tiếng sấm, chàng bị cuốn ngã xuống đất bởi một làn gió mà chàng chưa bao giờ biết như thế. Chỗ ấy bị xoáy đi trong các bụi thật mãnh liệt làm mờ đi ánh trăng. Trước mặt chàng là một con ngựa trắng to lớn, trồm lên trên chàng ta với một tiếng thét sợ hãi. Khi bụi mù đã lắng đọng xuống một ít, chàng trai rùng mình trước những gì chàng thấy. Trên lưng con thú là một kỵ mã ăn mặc đen tuyền, với một con ó đứng trên vai trái ông ta.
Ông đội một vành khăn xếp và mặt che phủ toàn bộ, trừ đôi mắt, với một khăn tay đen. Ông ta xuất hiện là một thông điệp của sa mạc, nhưng sự hiện diện của ông ta thật mạnh mẽ hơn nhiều so với chỉ một thông điệp đơn thuần. Người kỵ mã lạ mặt rút ra một thanh gươm to và cong từ vỏ gươm treo trên yên ngựa. Thép của lưỡi gươm lấp lánh dưới ánh trăng. Ai dám đọc ý nghĩa của cánh chim ưng bay, thì ông ta đòi hỏi, rất lớn tiếng và lời của ông ta dường như vang dội xuyên qua 50.000 cây trà là của An Phây Nó là tôi, người dám làm như thế, chàng trai nói. Chàng nhớ lại hình ảnh của Santiago Matamo, trèo lên con ngựa trắng của anh ta, với những người không tín ngưỡng dưới móng chân của nó. Người đàn ông này thật giống y chang như thế, ngoại trừ vai trò bây giờ ngược lại. Nó là tôi, người dám làm như thế, chàng trai lặp lại, và chàng cúi đầu để nhận làn gió từ thanh gươm. Biết bao mạng sống sẽ được cứu, bởi vì mình có thể thấy qua tâm linh của thế giới. Thanh gươm không hạ xuống. Thay vì thế, người lạ hạ nó một cách chậm chạp, cho đến khi điểm trúng trán của chàng trai. Nó trích ra một giọt máu nhỏ. Người kỵ mã hoàn toàn bất động, chàng trai cũng thế. Nó chẳng thể làm cho chàng trai ngay cả trốn chạy. Trong tim chàng cảm thấy một cảm giác mạnh mẽ của sung sướng, chàng đang chờ chết cho mục tiêu của huyền thoại cá nhân. Và cho Fatima. Những điềm chỉ bảo đã đúng thật, cuối cùng. Ở đây, chàng đang đối mặt với kẻ thù, những không cần thiết để lưu tâm về cái chết tâm linh của thế giới đang chờ đợi chàng, và chàng sẽ là một phần của nó. Và ngày mai, kẻ thù của chàng cũng sẽ là một phần của tâm linh ấy. Người lạ mặt tiếp tục dí thanh gươm vào trán chàng trai. Tại sao ngươi lại đọc ý nghĩa những cánh chim bay? Tôi đọc chỉ vì những con chim muốn nói với tôi. Chúng muốn tôi cứu ốc đảo. Ngày mai, tất cả bọn ông sẽ chết, vì có nhiều người đàn ông trong ốc đảo hơn bọn các ông. Thanh gươm vẫn giữ trong tư thế ấy. Ngươi là ai để thay đổi những gì Allah muốn? Allah tạo dựng nên những đội binh, và Ngài cũng tạo nên những con chim ưng. Allah dạy tôi ngôn ngữ của loài chim. Mọi thứ đã được viết bởi một bàn tay giống nhau, và chàng trai nói, nhớ lại những lời của người chăn lạc đà. Người lạ mặt rút thanh gươm từ trán chàng trai, và chàng trai cảm thấy một sự an lòng không tả. Nhưng chàng vẫn không thể trốn chạy. Hãy cẩn thận với những tiên đoán của ngươi, người lạ mặt nói. Khi những gì đã được viết, thì không có cách nào để thay đổi nó. Tất cả những gì tôi thấy là một đoàn binh, chàng trai nói. Tôi không thấy sự xảy ra của chiến trận. Người lạ mặt dường như hài lòng với câu trả lời. Nhưng vẫn giữ thanh gươm trong tay. Một người lạ mặt làm gì ở vùng đất lạ? Tôi đang theo đuổi huyền thoại cá nhân của tôi. Nó không là những gì ông có thể hiểu. Người lạ mặt ra gươm vào vỏ, và chàng trai cảm thấy nhẹ nhõm. Ta phải thử thách lòng can đảm của ngươi, người lạ mặt trả lời. Can trường là phẩm chất thiết yếu nhất để hiểu ngôn ngữ của thế giới. Chàng trai ngạc nhiên. Người lạ mặt đang nói về những thứ mà rất ít người biết đến. Ngươi phải ngừng lại, ngay cả sau khi đã đi quá xa, thì ông ta tiếp tục. Ngươi phải yêu mến sa mạc, nhưng đừng bao giờ tin nó hoàn toàn. Bởi vì sa mạc thử thách tất cả mọi người, nó thử thách từng bước chân, và giết đi những kẻ trở nên điên cuồng quẫn trí. Những gì ông ta nói nhắc chàng trai về vị vua già. Nếu những chiến binh đến đây, và đầu nhà vẫn còn trên vai lúc hoàng hôn, hãy đến và tìm ta, người lạ mặt nói. Bàn tay đã vung gươm giờ đây cầm roi ngựa. Con ngựa hí lên lần nữa, tung một đám mây mù của bụi. Ông sống ở đâu? Chàng trai hét lớn lên, khi kỵ mã phi đi. Cánh tay với roi ngựa chỉ về hướng nam. Chàng trai đã gặp nhà giả kim. Sáng hôm sau, có 2.000 người vũ trang rải rác dọc theo những cây trà là của An Phây Trước khi mặt trời lên đỉnh cao của nó, 500 người bộ tộc xuất hiện ở chân trời. Đoàn kỵ sĩ tiến vào ốc đảo từ hướng bắc, nó xuất hiện như là một đoàn người bình thường, yên lặng, nhưng tất cả đều giấu vũ khí trong lớp áo choàng của họ. Khi đoàn người tiến sát đến ngôi lều trắng ở trung tâm của An Phây họ rút mã tấu và súng trường. Và họ đã tấn công một ngôi lều trống không. Những người đàn ông của ốc đảo bao vây những kỵ mã từ sa mạc, và trong vòng nửa giờ đồng hồ, tất cả người xâm nhập đã chết, trừ một thoát thân. Những đứa trẻ con đã được giữ ở phía khu cây trà là, và không thấy những gì xảy ra. Những người đàn bà vẫn duy trì ở lều của họ, cầu nguyện cho sự an toàn của chồng, con và người thân của họ, và cũng không thấy gì về chiến trận. Những xác người không thể ở đó dưới đất, ốc đảo sẽ xuất hiện là một ngày bình thường của nó. Người duy nhất thoát thân là thủ lĩnh của đám người xâm nhập. Trưa hôm ấy, hắn đã bị đem đến trước mặt những tộc trưởng, họ đã hỏi hắn tại sao hắn lại vi phạm truyền thống. Người thủ lĩnh nói rằng, đoàn người của hắn đã bị đói và khát, mệt mỏi sau nhiều chiến trận, và đã quyết định chiếm lấy ốc đảo để có thể trở lại chiến cuộc. Tộc trưởng nói rằng ông ta cảm thấy đáng tiếc cho đám người ấy, nhưng truyền thống là thiêng liêng.
Ông ta lên án người thủ lĩnh và tuyên án tử hình mà không có danh dự. Thay vì bị hành quyết dưới một lưỡi gươm hay một viên đạn, hắn sẽ bị xử giảo ở một cây chà là chết, nơi xác của hắn sẽ bị quay cuồng bởi gió của sa mạc. Tộc trưởng gọi chàng trai và tặng chàng 50 miếng vàng. Ông ta nhắc lại câu chuyện về chàng Joseph của Ai Cập, và ông ta yêu cầu chàng trai trở thành cố vấn của ốc đảo. Khi hoàng hôn đã hoàn toàn buông phủ xuống sa mạc, và ngôi sao đầu tiên xuất hiện, chàng trai bắt đầu bước chân về hướng nam. Cuối cùng chàng thấy một ngôi lều đơn độc, và một nhóm người Ả Rập đi ngang nói với chàng rằng nó là một địa điểm cư trú của những vị thần. Nhưng chàng trai ngồi xuống và chờ đợi. Không đợi đến khi trăng lên cao, nhà giả kim đã cưỡi ngựa đến cảnh này. Ông ta mang theo 2 con chim ưng chết trên vai. Tôi ở đây, chàng trai nói. Cậu không nên đến đây, nhà giả kim trả lời. Hay có phải huyền thoại cá nhân đã đem cậu đến đây? Với cuộc chiến giữa những bộ tộc, không thể vượt sa mạc. Vì thế tôi ở đây. Nhà giả kim leo xuống ngựa, và ra hiệu chàng trai nên vào lều với ông ta. Nó giống như nhiều ngôi lều khác trong ốc đảo. Chàng trai nhìn quanh tìm những lò nung và những dụng cụ dùng trong thuật giả kim, nhưng chẳng thấy thứ gì cả. Chỉ có vài quyển sách chất chồng lên nhau, một lò nấu ăn nhỏ, và những tấm thảm, bọc ngoài với trang trí huyền bí. Ngồi xuống. Chúng ta sẽ có một vài thứ để uống và ăn những con chim ưng này, nhà giả kim nói. Chàng trai đoán rằng chúng là những con chim ưng chàng đã thấy chúng ngày hôm trước, nhưng chàng không nói gì cả. Nhà giả kim đốt lửa lên, và chẳng bao lâu một mùi vị thực phẩm thơm tho bốc lên đầy cả lều. Nó quả là khá hơn mùi của những ống điếu hookah. Tại sao cụ muốn gặp tôi? Chàng trai hỏi. Bởi vì những điềm chỉ bảo, nhà giả kim trả lời. Làn gió nói với ta rằng cậu sẽ đến, và rằng cậu sẽ cần giúp đỡ. Không phải làn gió nói. Đấy là một người ngoại quốc khác, người Anh Cát Lợi. Ông ta là người tìm kiếm cụ. Ông ta có những việc khác để làm trước. Nhưng ông ta đang bước đúng trên đường. Ông ta đang cố gắng để hiểu sa mạc. Và tôi thì thế nào? Khi một người thật sự khao khát những gì đấy, toàn vũ trụ hiệp sức để hỗ trợ người ấy hiện thực giấc mơ, nhà giả kim nói, lặp lại những lời của vị vua già. Chàng trai hiểu. Một người khác nữa ở đấy để giúp chàng đạt được huyền thoại cá nhân. Thế thì cụ sẽ hướng dẫn tôi chứ? Không. Cậu đã biết tất cả những gì cậu cần biết rồi. Ta sẽ chỉ cậu phương hướng đến kho tàng của cậu. Nhưng đang là chiến tranh bộ tộc, chàng trai lặp lại. Ta biết những gì đang xảy ra ở sa mạc. Tôi đã tìm ra kho tàng của tôi. Tôi có một con lạc đà, tôi có tiền từ cửa hàng pha lê, và tôi có 50 miếng vàng. Ở xứ sở tôi sẽ là một người giàu có. Nhưng không có thứ nào từ kim tự tháp cả, nhà giả kim nói. Tôi cũng có Fatima. Nàng là một kho tàng hơn hẳn bất cứ thứ gì khác mà tôi có. Cô bé ấy cũng không phải được tìm từ kim tự tháp. Họ ăn trong im lặng. Nhà giả kim mở một lọ nhỏ và đổ ra một dung dịch đỏ vào trong cốc chàng trai. Nó là một loại rượu vang tuyệt vời nhất mà chàng nếm được từ trước đến nay. Không phải rượu vang bị cấm ở đây sao? Chàng trai hỏi. Không phải những gì vào miệng của người là xấu, nhà giả kim nói. Những gì phát ra từ miệng con người mới là thế. Nhà giả kim như đang dọa dẫm một tí, nhưng khi chàng trai đã uống rượu vang, chàng cảm thấy thoải mái. Sau khi họ ăn uống xong, họ ngồi phía ngoài lều, dưới ánh trăng sáng rực làm những ánh sao mờ nhạt đi. Uống rượu và sung sướng, nhà giả kim nói, chú ý thấy chàng trai vui vẻ hơn. Nghỉ ngơi khỏe đêm nay, như thể cậu là một chiến binh chuẩn bị ra chiến trận. Nhớ là trái tim cậu ở bất cứ nơi nào, nơi ấy cậu sẽ tìm thấy kho tàng của cậu, thế là những gì cậu đã học trên những chặng đường có thể làm nên ý nghĩa. Ngày mai, bán con lạc đà và mua một con ngựa. Lạc đà là những kẻ phản bội, chúng bước đi hàng nghìn bước và chẳng bao giờ tỏ vẻ mệt mỏi. Nhưng đột nhiên, chúng quỵ xuống và chết. Nhưng những con ngựa mệt từng chút một. Cậu luôn luôn biết có thể yêu cầu chúng ở mức độ nào, và đến đúng mức thì chúng chết. Tối ngày hôm sau, chàng trai xuất hiện tại lều của nhà giả kim với một con ngựa. Nhà giả kim đã sẵn sàng, ông ta leo lên chiến mã, và đặt một con chim ưng trên vai trái ông ta. Ông ta nói với chàng trai rằng, hãy chỉ cho ta nơi nào có sự sống trên sa mạc. Chỉ những ai có thể thấy những dấu hiệu như thế của đời sống mới có thể tìm thấy kho tàng. Họ bắt đầu cưỡi ngựa lướt trên cát, với ánh trăng soi tỏ con đường. Mình không biết mình có thể ít đời sống trên sa mạc không, chàng trai nghĩ. Mình chưa biết rõ sa mạc đến như thế. Chàng muốn nói như thế với nhà giả kim, nhưng chàng sợ ông cụ. Họ đến một vùng núi đá nơi chàng trai từng thấy những con chim ưng trên bầu trời, nhưng bây giờ chỉ có sự lặng yên và gió vi vu. Tôi không biết tìm đời sống trên sa mạc, chàng trai nói.
Tôi biết có đời sống ở đây, nhưng tôi không biết tìm ở đâu. Đời sống hấp dẫn đời sống nhà giả kim trả lời. Và thế là chàng trai đã hiểu. Chàng buông thõng dây cương, con ngựa phi nước đại lướt trên sỏi đá và cát. Nhà giả kim theo chàng trai khi ngựa chàng trai cất vó gần nửa tiếng đồng hồ. Họ không thể thấy những hàng chà là của ốc đảo, chỉ có ánh trăng khổng lồ phía trên họ, và nó lấp lánh chiếu trên những hòn sỏi đá của sa mạc. Đột nhiên, không biết lý do gì, con ngựa của chàng trai bắt đầu chậm lại. Có sự sống ở đây, Santiago nói với nhà giả kim. Tôi không biết ngôn ngữ của sa mạc, nhưng con ngựa của tôi biết ngôn ngữ của sự sống. Họ xuống ngựa, nhưng nhà giả kim cũng không nói gì. Họ cất bước một cách chậm chạp, và tìm kiếm nơi những hòn đá. Nhà giả kim dừng lại đột ngột, và cúi xuống đất. Có một cái lỗ ở đó giữa những hòn đá. Nhà giả kim đưa tay vào lỗ, và rồi thì cả cánh tay ông ta, tận đến vai. Có cái gì chuyển động ở đấy, và mắt nhà giả kim Santiago chỉ có thể thấy mắt ông ta nheo lại với tác động của ông. Cánh tay ông dường như đang chiến đấu với bất cứ thứ gì trong hang. Rồi thì với một động tác làm cậu ta giật mình, ông rút tay ra và nhảy xuống chân. Trong tay, ông ta nắm đuôi một con rắn. Santiago cũng nhảy, nhưng nhảy ra xa nhà giả kim. Con rắn uốn éo mãnh liệt điên cuồng, rít lên những âm thanh làm tan vỡ sự yên lặng của sa mạc. Nó là một con rắn hu hổ mang, mà nọc độc của nó thể giết chết một người trong vài phút. Coi chừng nọc độc của nó, Santiago nói. Nhưng mặc dù, nhà giả kim đã đưa tay vào hang, và chắc chắn đã bị nó cắn, nhưng ông ta vẫn thản nhiên. Ông cụ này đã 200 tuổi, người anh Cát Lợi từng nói với chàng trai. Ông ta phải biết đối phó với những con rắn của sa mạc. Santiago nhìn người đồng hành của mình đi đến con ngựa của ông và rút ra một thanh mã tấu. Ông ta vẽ một vòng tròn bằng lưỡi của mã tấu trên cát, và rồi thì đặt con rắn trong vòng ấy. Con rắn lập tức ngừng nghỉ. Không phải lo lắng, nhà giả kim nói. Hắn sẽ không rời vòng tròn. Cậu tìm thấy sự sống ở sa mạc, điềm chỉ dẫn mà ta cần. Tại sao điều ấy lại quá quan trọng? Bởi vì những kim tự tháp được bao quanh bởi sa mạc. Santiago không muốn nói về những kim tự tháp. Trái tim của cậu nặng nề, và cậu ta đã phiền muộn từ đêm trước. Để tìm kiếm kho tàng, cậu ta phải từ bỏ Fatima. Tôi sẽ hướng dẫn cậu vượt qua sa mạc, nhà giả kim nói. Tôi sẽ ở lại ốc đảo, Santiago trả lời. Tôi đã tìm thấy Fatima, và xa hơn thế nữa là tôi quan tâm, nàng giá trị hơn cả kho tàng. Fatima là một cô gái của sa mạc, nhà giả kim nói. Cô ấy biết rằng những người đàn ông phải ra đi để mà trở lại. Và cô ta đã có kho tàng của cô ta rồi, nó là cậu. Bây giờ cô ấy dự tính rằng cậu phải tìm ra những gì cậu đang tìm kiếm. Ô, nếu tôi quyết định ở lại thì thế nào? Để ta nói cho cậu biết những gì sẽ xảy ra. Cậu sẽ là cố vấn của ốc đảo. Cậu có đủ tiền để mua nhiều cừu và nhiều lạc đà. Cậu sẽ kết hôn với Fatima, và cả hai sẽ hạnh phúc 1 năm. Cậu sẽ học để yêu mến sa mạc, và cậu sẽ biết từng cây một trong 50.000 cây chà là. Cậu sẽ nhìn chúng lớn lên, chứng tỏ thế giới luôn luôn thay đổi thế nào. Và cậu sẽ ngày càng thông hiểu hơn về những điềm chỉ dẫn, bởi vì sa mạc là một vị thầy tuyệt vời nhất có thể có. Một lúc nào đấy trong năm thứ 2, cậu lại nhớ đến kho tàng. Những điềm chỉ dẫn sẽ bắt đầu lặp đi lặp lại để nói về nó, và cậu sẽ cố gắng để lẩn tránh nó. Cậu sẽ dùng kiến thức của cậu cho lợi ích của ốc đảo và cư dân của nó. Tộc trưởng sẽ cảm kích những gì cậu làm. Và những con lạc đà sẽ mang đến cho cậu sự giàu sang và quyền lực. Trong năm thứ 3, những điềm chỉ dẫn sẽ tiếp tục nhắc nhở về kho tàng và huyền thoại cá nhân của cậu. Cậu sẽ bách bộ vòng quanh đêm này sang đêm khác ở ốc đảo, và Fatima sẽ không hạnh phúc vì cô ta cảm thấy quả cô ta là người đã làm gián đoạn mục tiêu của cậu. Nhưng cậu sẽ yêu cô ta, và cô ta đáp lại tình yêu của cậu. Cậu sẽ nhớ rằng cô ta không hề đòi hỏi cậu ở lại, bởi vì một người đàn bà của sa mạc biết rằng người ấy phải đợi chờ người đàn ông của bà ta. Vì thế cậu không phiền trách cô ta. Nhưng nhiều lần cậu sẽ bước chân trên của sa mạc, nghĩ rằng có thể cậu sẽ rời, rằng cậu có thể tin tưởng hơn trong tình yêu của cậu dành cho Fatima. Bởi vì những gì giữ cậu ở lại ốc đảo là sự lo sợ rằng cậu sẽ không bao giờ trở lại. Lúc ấy, những điềm chỉ dẫn sẽ nói với cậu rằng kho tàng của cậu sẽ bị chôn vùi vĩnh viễn. Thế rồi, một lúc nào đấy trong năm thứ 4, những điềm chỉ dẫn sẽ từ bỏ cậu, bởi vì cậu đã không còn để ý và nghe theo chúng. Tộc trưởng sẽ thấy điều ấy, và cậu sẽ bị mất đi vị trí của một vị cố vấn. Nhưng cùng lúc ấy, cậu đã là một thương gia giàu có, với rất nhiều lạc đà và một sự thương mại đồ sộ. Cậu sẽ dành trọn cuộc đời còn lại của cậu biết rằng cậu đã không theo đuổi huyền thoại cá nhân của cậu, và lúc bấy giờ thì cũng đã quá muộn.
Cậu phải biết rằng tình yêu chẳng bao giờ nắm giữ và làm gián đoạn một người theo đuổi huyền thoại cá nhân của ai. Nếu người ấy từ bỏ mục tiêu theo đuổi, chỉ bởi vì đó không phải là tình yêu chân chính, tình yêu nói lên ngôn ngữ của thế giới. Nhà giả kim xóa vòng tròn trên cát và con rắn trường di theo những hòn đá. Santiago nhớ lại ông già pha lê người luôn luôn muốn đi Mecca, và người anh cát lợi trong việc tìm kiếm nhà giả kim. Cậu ta nghĩ về người đàn bà tin tưởng nơi sa mạc. Và cậu nhìn về sa mạc mà đã mang đến cho cậu người đàn bà cậu yêu thương. Họ leo lên lưng ngựa, và lần này Santiago cưỡi ngựa theo ông cụ về ốc đảo. Làn gió mang những âm thanh của ốc đảo đến với họ, và Santiago cố gắng để nghe giọng của Fatima. Nhưng tối hôm ấy, khi Santiago nhìn con rắn hổ mang trong vòng tròn, người kỵ mã lạ lùng với con chim ưng trên vai đã nói về tình yêu và kho tàng, về người con gái của sa mạc và về huyền thoại cá nhân của cậu ta. Tôi sẽ đi với cụ, Santiago nói. Và cậu ta cảm thấy sự yên bình trong tim mình lập tức. Chúng ta sẽ lên đường sáng mai trước khi mặt trời mọc, nhà giả kim chỉ trả lời thế thôi. Santiago đã trải qua một đêm không ngủ. 2 giờ đồng hồ trước khi mặt trời mọc, cậu ta đánh thức những chàng trai ngủ cùng lều, và hỏi họ chỉ nơi Fatima ở. Họ đến lều của Fatima, và Santiago cho những người bạn của mình một số vàng đủ để mua cừu nuôi. Rồi cậu ta yêu cầu một người bạn vào trong lều của cô nàng đang ngủ, đánh thức cô ta dậy và nói với cô rằng Santiago đang chờ cô ta bên ngoài. Chàng trai trẻ Ả Rập làm theo lời yêu cầu và chàng ta được cho một số vàng để mua một con cừu khác nữa. Bây giờ để chúng tôi một mình, Santiago nói như thế. Chàng trai Ả Rập trở lại lều ngủ tiếp, tự hào rằng anh ta đã làm được việc cho cố vấn của ốc đảo, và vui vẻ vì có đủ tiền để mua một số con cừu. Fatima xuất hiện ở cửa lều. 2 người thả bộ theo những hàng cây chà là. Santiago biết như thế là vi phạm truyền thống, những điều đó chẳng quan trọng đối với chàng bây giờ. Tôi sẽ đi xa, Santiago nói. Và tôi muốn nàng biết rằng tôi sẽ trở lại. Tôi yêu nàng bởi vì... Đừng nói gì cả, Fatima ngăn lại. Một người được yêu bởi vì người ấy được yêu. Không có lý do đòi hỏi cho tình yêu. Nhưng Santiago tiếp tục, tôi có một giấc mơ, và tôi đã gặp một vị vua. Tôi đã bán pha lê và băng qua sa mạc. Và, bởi vì các bộ tộc tuyên bố chiến tranh, tôi đã đến giếng nước, tìm kiếm nhà giả kim. Thế nên, tôi yêu nàng vì toàn thể vũ trụ đã hiệp sức giúp tôi tìm ra nàng. 2 người ôm nhau. Đây là lần đầu tiên cả hai chạm thân thể vào nhau. Tôi sẽ trở lại, Santiago nói. Trước đây, tôi luôn luôn nhìn vào sa mạc với lòng khao khát mong đợi, Fatima nói. Bây giờ nó sẽ là hy vọng. Bố tôi đã ra đi vào một ngày, nhưng ông ta trở lại với mẹ tôi, và ông ta luôn luôn trở lại từ lúc ấy. Họ không nói gì nữa. Họ đi bộ xa hơn tí nữa theo những cây chà là, và rồi thì Fatima chia tay Fatima trước cửa vào của lều nàng. Tôi sẽ trở lại giống như bố nàng đã trở lại với mẹ nàng, thì cậu ta nói. Cậu ta đã thấy trong mắt Fatima ngấn lệ. Nàng đang khóc. Tôi là một cô gái sa mạc, nàng nói, trong khi ngoảnh mặt đi. Nhưng trên tất cả, tôi là một phụ nữ. Fatima trở vào lều, khi ánh sáng ban ngày lan đến, cô nàng đi làm những việc thường ngày mà nàng đã làm qua bao năm này. Nhưng mọi thứ đã thay đổi. Chàng trai không còn ở ốc đảo nữa, và ốc đảo sẽ không bao giờ cùng ý nghĩa mà nó có mới ngày hôm qua. Nó không còn là một nơi với 50.000 cây chà là, và 300 giếng nước, nơi mà những người hành hương đến nghỉ ngơi sau những chuyến du hành dài đăng đẳng. Từ ngày hôm ấy trở đi, ốc đảo sẽ là một nơi trống trải với nàng. Từ ngày hôm ấy trở đi, sa mạc sẽ là quan trọng. Nàng sẽ nhìn nó mỗi ngày, và sẽ cố đoán rằng ngôi sao nào Santiago đang đi theo để tìm ra kho tàng của cậu. Nàng sẽ gửi nụ hôn của nàng theo làn gió, hy vọng làn gió sẽ chạm vào mặt Santiago, và nói với cậu ta là nàng vẫn sống. Đấy là nàng chờ đợi Santiago, một người đàn bà chờ đợi một người đàn ông can đảm đi tìm kho tàng của ông ta. Từ ngày hôm ấy trở đi, sa mạc sẽ chỉ đại diện cho một điều với nàng, hy vọng cho sự trở lại của người nàng yêu.